Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 28 tháng 9 của FPNC với những tin tức nổi bật sau. Để gia tăng tiềm lực, Đài Loan không ngừng góp gió thành bão trong cuộc đua khí tài. Bất chấp đối thủ bên kia eo biển nhiều lần cảnh báo là giả tràn xe cát, một pháo đài phòng thủ giữa biển là mục tiêu của hòn đảo này. Thông tin mới nhất cho thấy, Đài Loan đang chạy đua trang bị diều hâu đen tăng tầm bay vào ban đêm. Đã có khí tài thì phải có quân lực, binh sĩ Đài Loan triển khai rèn luyện thực chiến ngay từ khi mới nhập ngũ. Trước màn phô trương từ hòn đảo bên kia eo biển mà Trung Quốc nhiều lần cảnh báo về sát nhập, quân đội đại lục không ngần ngại đáp trả bằng cả một buổi triển lãm phô diễn uy lực của loạt khí tài khủng trong triển lãm hàng không mới nhất. Trở lại với những bất đồng Mỹ-Trung không hồi kết, Trung Quốc kịch liệt phản đối Mỹ đơn phương trừng phạt 35 cá nhân Nga. Những thông tin đáng chú ý khác trên thế giới: hạm đội Bình Dương Nga lên đường đến Vịnh Aden. Nga huy động 3.000 quân diễn tập với hệ thống tên lửa chiến lược. 90% trạm nhiên liệu tại Anh cạn kiệt, nguyên nhân vì sao? Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 28 tháng 9 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Cuộc đua nâng cấp khí tài của Đài Loan ngày qua ngày vẫn miệt mài góp gió thành bão, với mục tiêu là tự hóa thân thành pháo đài phòng thủ giữa biển, sau khi diễn tập khả năng hạ cánh đột ngột và trên các đường bay dân sự dã chiến, để phòng trường hợp quân địch phá hủy hoàn toàn các căn cứ quân sự. Lực lượng phòng vệ trên không của Đài Loan đã tiếp tục lên phương án mua 5 chiếc trực thăng Black Hawk diều hâu đen. Được biết, diều hâu đen là loại trực thăng có thiết kế đặc biệt, được trang bị bộ thu cảnh báo radar AN, ABR, cũng như hệ thống cảm biến hồng ngoại AN, ANLQ, giúp phát hiện và ngăn chặn hỏa lực từ kẻ địch, tăng khả năng bảo vệ cho trực thăng. Cũng chính nhờ điều này, diều hâu đen có thể hoạt động tốt vào ban đêm, giúp cải thiện an toàn bay. Kế hoạch này là một phần trong nỗ lực của cơ quan phòng vệ hòn đảo nhằm cải thiện an toàn bay sau vụ tai nạn máy bay trực thăng bi thảm vào tháng 1 năm 2020, khiến cho 8 người thiệt mạng, trong đó có Tổng tham mưu trưởng Sen Jimin. Trong phiên điều tra vào thứ Hai ngày 27 tháng 9 tại Viện Lập pháp, nhà lập pháp của Đảng Dân Chủ Tiến bộ Tai Sen-jin đã hỏi về tiến độ của kế hoạch này. Tuy vậy, tham mưu trưởng lực lượng phòng vệ trên không Đài Loan Hoàng Chen-wei cho biết, mức giá mà Washington niêm yết cho việc bổ sung thiết bị hoạt động vào ban đêm cho trực thăng đã vượt quá ngân sách ban đầu. Do đó, một kế hoạch khác đang được đưa ra, đó là thuyết phục Mỹ đưa ra báo giá mới cho 5 chiếc diều hâu đen có khả năng hoạt động ban đêm. Trong số 60 chiếc trực thăng diều hâu đen mà Đài Loan mua ban đầu từ Mỹ, đang còn lại 58 chiếc với 30 chiếc được phân bố cho lục quân, 14 chiếc cho quân đoàn không quân và cơ quan lập pháp và 14 chiếc được giao cho không quân. Tuy nhiên, hiện chỉ có 6 chiếc diều hâu đen trong số này có khả năng hoạt động vào ban đêm. Không chỉ chạy đua khí tài, quân đội Đài Loan còn tích cực bổ sung quân lực. Cơ quan phòng vệ Đài Loan MND hôm thứ Hai ngày 27 tháng 9 thông báo rằng họ sẽ không tiếp tục phân công những đợt lính nghĩa vụ cho các đơn vị dã chiến nhằm duy trì khả năng sẵn sàng chiến đấu của các binh sĩ mới. Bắt đầu từ tháng này, các binh sĩ sẽ được chuyển đến nhiều địa điểm khác nhau ở Đài Loan và các đảo xa xôi sau 5 tuần huấn luyện cơ bản. Sau đó, các binh sĩ sẽ trải qua 11 tuần tiếp theo để làm quen với các hoạt động chiến đấu và điều kiện thực địa. Mục tiêu của kế hoạch phân bổ lính mới là để tích hợp việc đào tạo các lực lượng chủ động lẫn dự bị và nâng cao kỹ năng chiến đấu của binh lính. Người đứng đầu cơ quan phòng vệ Đài Loan Chiu Ku-chen nói rằng các binh sĩ nên có nhiều kinh nghiệm thực địa hơn là được đào tạo chuyên ngành. Trước đó, binh sĩ phải trải qua đào tạo cơ bản về lý thuyết trước khi được cử đến thực địa để huấn luyện chuyên sâu. Chứng kiến sự trang bị quyết liệt từ hòn đảo bên kia eo biển, Trung Quốc tất nhiên là không thể đứng ngoài cuộc chơi. Mới đây, Không quân Quân đội Giải phóng Nhân dân BOA đã giới thiệu về một át chủ bài trên không đặc biệt, đó là máy bay chiến đấu J-20 tiên tiến nhất của BOA. Một chiếc J-20 đã thực hiện một chuyến bay diễn tập tại địa điểm buổi triển lãm hàng không vào hồi cuối tuần qua. Đây là buổi triển lãm rất được mong đợi từ Bắc Kinh, nhưng đã bị trì hoãn suốt 1 năm vì dịch bệnh COVID-19. Các nhà quan sát quân sự kỳ vọng J-20 sẽ có những động thái táo bạo và thách thức hơn so với chuyến bay trước đó và thể hiện khả năng cơ động vượt trội hơn nữa. Đặc biệt là khi nó được cho là đã chuyển sang động cơ được phát triển trong nước dựa trên động cơ nhập khẩu của Nga. Ngoài ra, cuộc triển lãm hàng không vừa qua tại Trung Quốc còn trưng bày một số vũ khí và thiết bị mới nhất của nước này, không chỉ trên không mà còn trên bộ và trên biển. Một số máy bay tiên tiến khác của BOA như máy bay tác chiến điện tử J-16D, máy bay không người lái tầm cao WZ-7 và máy bay không người lái tốc độ cao WZ-8 cũng được trưng bày trong khu triển lãm ngoài trời lần đầu tiên. Trong phòng triển lãm của Tổng công ty Công nghiệp Hàng không Trung Quốc, gọi tắt là AVIC, các mô hình quy mô của dòng máy bay 20, cụ thể là máy bay chiến đấu tàng hình J-20, máy bay vận tải cỡ lớn I-20 và máy bay tiện ích Z-20 trực thăng, được trưng bày trên một bàn quay khổng lồ ở trung tâm, cùng với mô hình máy bay không người lái trinh sát vũ trang tàng hình GJ-11. Ngoài ra, một số mô hình của FC-31, máy bay chiến đấu tàng hình thứ hai của Trung Quốc,
được đặt gần lối vào của hội trường đã thu hút sự chú ý của nhiều hãng truyền thông. Ngoài máy bay, các công ty vũ khí nhà nước của Trung Quốc cũng đã trình làng các thiết bị quân sự khác, bao gồm nhóm khí tài phối hợp, vũ khí hàng hải và các phương tiện bao gồm xe tăng chiến đấu chủ lực, xe thiết giáp, pháo binh, bệ phóng tên lửa tầm xa, tên lửa và phương tiện chiến đấu hàng hải không người lái. Không những vậy, hàng trăm loại khí tài nhằm phục vụ các cuộc tấn công cơ động, cuộc tấn công hỏa lực, hệ thống không người lái, hệ thống tiểu đoàn tổng hợp di động trên mọi địa hình, thiết bị chiến đấu cá nhân, thiết bị tấn công hỏa lực bánh lớp, hệ thống chiến đấu phòng thủ đầu cuối, đạn dược chính xác và vũ khí dân dụng cũng đã được trưng bày. Súng trường tự động QBZ-191 do Trung Quốc sản xuất cũng đã ra mắt lần đầu tiên tại triển lãm. Loại súng trường này lần đầu tiên được tiết lộ trước công chúng trong cuộc duyệt binh ở Bắc Kinh để kỷ niệm 70 năm ngày thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa vào năm 2019. Hơn 30 loại thiết bị mặt đất, chẳng hạn như xe tăng chiến đấu VT4, VT5 hạng nhẹ và tăng thiết giáp 8 bánh VN1 thế hệ mới sẽ thực hiện nhiều hoạt động tác chiến khác nhau, bao gồm leo dốc vượt chướng ngại vật. Li Hen, người phát ngôn của phòng triển lãm, nói với báo giới rằng xe tăng VT4 và VT5 là những sản phẩm nổi tiếng trên thị trường quốc tế và VN16 là loại xe bọc thép lội nước tiên tiến nhất trên thế giới. Tốc độ chạy dưới nước của VN16 có thể đạt 25 km/h. Đáng chú ý, Tổng công ty Công nghiệp và Khoa học Hàng không Vũ trụ Trung Quốc sẽ tiết lộ hệ thống phóng thẳng đứng đa năng do tàu HT-1E chế tạo, có khả năng phóng 4 tên lửa từ một đơn vị phóng duy nhất. Các mô hình tàu chiến chủ lực của Trung Quốc bao gồm tàu sân bay, tàu khu trục, khinh hạm và tàu ngầm cũng được trưng bày. Trở lại với những bất đồng không hồi kết giữa Mỹ và Trung Quốc, theo đó Trung Quốc mới đây phản đối mạnh mẽ các biện pháp trừng phạt đơn phương của Mỹ áp đặt lên Nga, theo người phát ngôn của Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Oánh tuyên bố hôm thứ Hai ngày 27 tháng 9. Chúng tôi đang lưu tâm về phản ứng của Nga và Trung Quốc phản đối kịch liệt những nỗ lực của Washington để đơn phương áp đặt nhiều hành động trừng phạt dưới vỏ bọc ngụy trang của sự bảo vệ nhân quyền, trích lời bà Hoa nhấn mạnh. Nữ phát ngôn viên nói thêm, Washington nên cố gắng giải quyết những khác biệt với Moscow thông qua đối thoại công bằng. Phát biểu của bà Hoa đưa ra sau khi Hạ viện Mỹ hồi tuần trước đã thông qua dự thảo chính sách quốc phòng cho năm tài khóa tiếp theo, cũng như một bản đề xuất chính quyền Tổng thống Joe Biden trừng phạt 35 công dân Nga với lý do vi phạm nhân quyền, trong đó bao gồm nhiều thành viên chính phủ, nhà kinh doanh, nhân vật công chúng và phóng viên. Một đề xuất khác còn cấm người Mỹ mua trái phiếu chính phủ mới phát hành của Nga trên cả thị trường sơ cấp và thứ cấp, nhằm đáp trả việc Moscow bị nghi ngờ là can thiệp vào bầu cử Mỹ. Thượng viện Mỹ chưa thông qua các đề xuất và những quy trình phê chuẩn tiếp theo ở lưỡng viện có thể kéo dài hàng tháng. Tuy nhiên, cả Nga và mới đây là Trung Quốc đều thể hiện cơn tức giận. Người phát ngôn Hoa Xuân Oánh cho rằng Mỹ đã vi phạm hiến chương Liên Hiệp Quốc và hành động trái với các chuẩn mực của luật pháp quốc tế. Bà Hoa nói thêm, Nga và Trung Quốc sẽ phản đối đến cùng. Trong lúc đó, tại Nga, một đội tàu và tàu ngầm của hạm đội Thái Bình Dương đang thực hiện quá trình di chuyển từ Baltic đến những nơi triển khai thường trực. Một nguồn tin trong tổ hợp công nghiệp quân sự cho biết, hạm đội của Nga gồm tàu hộ tống Remissary đã chuẩn bị vượt qua eo biển Bab el-Mandeb để rời Biển Đỏ đến Vịnh Aden. Vào ngày 23 tháng 9, một nguồn tin trong tổ hợp công nghiệp quân sự nói với TASS rằng các tàu và tàu ngầm của hạm đội Thái Bình Dương đã đi qua kênh đào Suez. Vào ngày 24 tháng 9, tại khu vực trung tâm của Biển Đỏ, tàu kéo cứu hộ thuyền trưởng Gurai đã tham gia cùng đội. Biệt đội này bao gồm các tàu ngầm diesel, điện Petrolabov Kamchatsky và Vasavianka thuộc dự án 636.3 đã được sửa đổi của công ty cổ phần đóng tàu Admiralty. Họ đến địa Trung Hải vào đầu tháng 8. Tàu hộ tống và tàu ngầm của hạm đội Thái Bình Dương mang tên lửa hành trình Caliber NKPL có khả năng phóng tới 20 quả tên lửa loại này. Các lực lượng tên lửa chiến lược Nga RVSN vừa được khởi động cuộc tập trận hoành tráng với sự tham gia của đơn vị tên lửa Takyl ở khu vực Charlov, theo Bộ Quốc phòng Nga vừa cho biết vào hôm thứ Hai ngày 27 tháng 9. Bộ Quốc phòng Nga khẳng định tổng cộng sẽ có hơn 3.000 quân nhân và khoảng 200 khí tài được triển khai trong cuộc tập trận. Mục tiêu chính của đợt huấn luyện là nhằm nâng cao các kỹ năng chỉ huy, kiểm soát và phối hợp giữa các đơn vị tên lửa để nhằm bảo đảm mọi khả năng tiếp cận với quân địch. Đơn vị Takyl sẽ được trang bị hệ thống YAS. Đây là một hệ thống tên lửa đạn đạo hoặc di động được trang bị các quả đạn tên lửa liên lục địa có chứa đầu đạn hạt nhân. Trong quá trình diễn tập, các hoạt động chuyên sâu của hệ thống phóng tên lửa YAS, khả năng ngụy trang, chống máy bay trinh sát của kẻ địch và việc phối hợp hành động với các đơn vị khác theo mệnh lệnh của quân khu trung tâm sẽ được đảm bảo thể hiện ở một tiêu chuẩn chất lượng cao hơn, theo Bộ Quốc phòng Nga nhấn mạnh. Ngoài ra, Nga sẽ thông qua cuộc diễn tập để đánh giá khả năng tấn công của các loại vũ khí tên lửa chiến lược, từ đó có thể tái trang bị tên lửa cho đơn vị Takyl nếu cần thiết. Cuộc diễn tập cũng nhằm thử nghiệm các loại máy bay không người lái vũ trang và nhiều khí tài hiện tại khác của Nga, đảm bảo sức mạnh đáng gờm của Moscow trong cuộc so kè gay gắt với Washington và NATO. Trong một thông tin đáng chú ý khác,
có tới 90% các trạm nhiên liệu của Anh đã cạn kiệt tại các thành phố lớn tính đến thứ Hai ngày 27 tháng 9, sau khi tình trạng mua bán hoảng loạn của người dân đã làm trầm trọng thêm cuộc khủng hoảng chuỗi cung ứng, làm dấy lên cảnh báo có thể phá hủy nền kinh tế lớn thứ 5 thế giới. Sự đứt đoạn chuỗi cung ứng bắt nguồn từ việc thiếu hụt nghiêm trọng lực lượng tài xế xe tải vì ảnh hưởng của đại dịch Covid-19. Mọi thứ từ thực phẩm đến nhiên liệu đã rơi vào tình trạng hỗn loạn, làm dấy lên nỗi lo về sự gián đoạn và tăng giá trong thời gian từ đây tới Giáng sinh. Đó cũng là lý do người dân Anh đổ xô đi mua xăng tích trữ. Theo Reuters, những chiếc xe hơi có thể được nhìn thấy xếp hàng bên ngoài các trạm nhiên liệu ở London vào đêm Chủ nhật ngày 26 tháng 9. Trước tình hình này, Bộ trưởng Môi trường George Eustace cho biết vào hôm thứ Hai ngày 27 tháng 9 rằng người dân ở Anh nên mua xăng như bình thường vì sẽ không có tình trạng thiếu nhiên liệu, trong khi chính việc đổ xô đi mua xăng như hiện tại mới là con đường nhanh nhất dẫn đến khủng hoảng nguồn nhiên liệu. Mặc dù vậy, các chủ xe tải, trạm xăng và các nhà bán lẻ cảnh báo rằng không có biện pháp khắc phục nhanh chóng nào với tình trạng thiếu hụt tài xế xe tải, ước tính là khoảng 100.000 người. Đây là con số rất nghiêm trọng do việc vận chuyển nhiên liệu đòi hỏi phải được đào tạo và cấp bằng bổ sung. Bộ trưởng Môi trường George Eustace cũng cho biết Anh vẫn chưa có kế hoạch điều động quân đội lái xe tải để cung cấp nhiên liệu cho các trạm xăng dầu sau khi tình trạng thiếu tài xế làm căng thẳng chuỗi cung ứng như hiện tại. Bộ trưởng cho biết, mấu chốt là các điều kiện làm việc cần được cải thiện đối với xe tải đường dài. Cũng liên quan đến ảnh hưởng từ Covid-19, theo Reuters, ngành du lịch của Kenya đã mất gần 1 tỷ đô la doanh thu từ tháng 1 đến tháng 10 năm 2020, khi theo báo cáo của cán bộ du lịch, số lượng du khách nước ngoài giảm 2/3. Sự tác động này có ảnh hưởng đến kế sinh nhai của hơn 2 triệu người dân. Theo Hội đồng Du lịch và Lữ hành Thế giới, du lịch chiếm 8,2% GDP Kenya vào năm 2019, phần lớn là từ các chuyến thăm đến các công viên tự nhiên, nhưng đã giảm mạnh trong đại dịch Covid-19. Marion Minayo là một nhà trị liệu massage khiếm thị, đã làm việc tại một khu du lịch ở Kenya được 7 năm. Cô ấy nói rằng, cô ấy đã từng đặt cho khoảng 10 khách hàng mỗi ngày, nhưng giờ đây cô ấy chỉ có thể làm 1 hoặc 2 ngày một lần. Quản lý của một khách sạn thì chia sẻ, doanh thu thu được từ các khách hàng quốc tế đã giảm gần 80%, khiến họ phải cắt giảm nhân sự và nhiều người giảm lương hoặc mất việc. Kenya là quốc gia từng đón 2 triệu du khách vào năm 2019, hiện tại chỉ có khoảng 300.000 du khách trong nửa đầu năm nay, theo thống kê của Bộ Du lịch. Bộ trưởng Bộ Du lịch Kenya Napi Palala cho biết vào tháng 7 rằng khả năng tiếp cận bình đẳng với vaccine Covid-19 là chìa khóa để xây dựng lại các ngành du lịch bị tàn phá của châu Phi. Khoảng 21 triệu việc làm đã bị mất trong lĩnh vực này trên khắp lục địa kể từ khi đại dịch bắt đầu. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. Hãy tiếp tục đồng hành cùng FBNC trong các bản tin tiếp theo.